Việc đầu tiên sau khi ta trọng sinh là dẫn huynh đệ và Hoa Khôi đến xăm hình. Huynh đệ xăm Na Tra trên tay trái, tay phải xăm Nhị Lang Thần, Hoa Khôi xăm Cửu Thiên Huyền Nữ, còn ta xăm Bàn Cổ Khai Thiên, sau lưng xăm Cửu Long Kéo Quan, chân trái Đông Hoàng Thái Nhất, chân phải Tề Thiên Đại Thánh, thậm chí còn mua một hầm trú ẩn bỏ hoang. Mọi người đều cười nhạo ta, nhưng bọn họ không biết 20 ngày sau, mạt thế giáng lâm, động thực vật sẽ điên cuồng dị biến, thú cưng hóa cuồng thú khát máu, thực vật ven đường hóa thành máy xay thịt, nhân loại rơi vào hoảng loạn, chỉ người có hình xăm mới giác tỉnh được lực lượng đồ đằng. Còn 20 ngày nữa Hồng Nguyệt giáng lâm, ta không chút do dự, trực tiếp gọi cho luật sư riêng, luật sư Trương, đem số cổ phần trị giá 1 tỷ, bất động sản, xe sang, toàn bộ thế chấp cho tiền trang ngầm quốc tế. Ta chỉ cần tiền mặt, cho dù phải bán tháo giá 3 phần, ta cũng phải thấy tiền nằm trong tài khoản của ta. Ta lại nhanh chóng gọi thêm 2 số, nơi bí mật nhất Giang Châu Thị, quỷ phủ xăm mình dưới lòng đất. Huynh đệ Chí Cốt từ Tiểu Đào và Hoa Khôi lạnh lùng, Giang Tầm Ý đều bị ta kéo đến đây với vẻ mặt ngơ ngác. Huynh đem hết gia sản đi thế chấp chỉ để dẫn bọn ta đến xăm hình. Tần Liệt, rốt cuộc ngươi đang làm gì? Nếu là vì Triệu Vũ Tình chia tay với ngươi, cũng không cần trà đạp bản thân. Ta nhìn bọn họ, giọng điệu nghiêm túc chưa từng có. Tầm Ý, Tiểu Đào, không còn thời gian để giải thích nữa. Nếu mọi người vẫn còn tin ta, thì hôm nay hãy nghe theo ta. Hai người cuối cùng nghiến răng, gật đầu đồng ý. Ta quay đầu nhìn, lão sư phụ bên trong trực tiếp lấy ra một tấm thẻ ngân hàng có 1 triệu, đập lên bàn. Ta chỉ vào Từ Tiểu Đao, xăm Na Tra trên tay trái, tay phải xăm Nhị Lang Thần. Sau đó, ta lại nhìn sang Giang Tầm Ý, xăm kín lưng nàng Cửu Thiên Huyền Nữ. Giang Tầm Ý chấn động, trong đôi mắt lạnh lẽo lóe lên một tia phức tạp. Tần Liệt, ta đáp ứng khi nào? Ta nhìn nàng, giọng hạ thấp vài phần. Đời này, ta sẽ không để nàng chết nữa. Đồng tử Giang Tầm Ý hơi co lại, không hiểu ta có ý gì, nhưng ta nhớ nàng vì cứu ta đã bị một con heo biến dị kéo vào ổ. Lúc ta tìm thấy nàng, chỉ còn lại bộ quần áo nhuốm máu. Đời này ta nhất định phải bảo vệ nàng chu toàn. Lão sư phụ nhận lấy thẻ ngân hàng. Thế còn ngươi? Ta cởi áo ra, để lộ thân trên rắn chắc, nói từng chữ một. Ta muốn trước ngực xăm Bàn Cổ Khai Thiên, sau lưng xăm Cửu Long Kéo Quan, chân trái Đông Hoàng Thái Nhất, chân phải Tề Thiên Đại Thánh. Máy xăm trong tay lão sư phụ rơi xuống đất, nhìn ta như nhìn kẻ điên. Ngươi chán sống mà, Bàn Cổ Khai Thiên đã là cấm kỵ, còn muốn xăm Cửu Long Kéo Quan, thứ đó vốn không phải đồ đằng bình thường, mà là hung văn cấm kỵ táng diệt vạn linh. Ta cười lạnh một tiếng, thêm tiền. 1 triệu không đủ, ta cho ngươi 10 triệu. Ta muốn ngươi tự mình hạ châm, trong 7 ngày nhất định phải hoàn thành. Sắc mặt lão sư phụ biến đổi. 7 ngày, ngươi điên rồi à? 7 ngày căn bản không thể nào. Ta lấy từ trong ngực ra một danh sách, ném lên bàn. Keo đông lành cấp quân công, dược vật dinh dưỡng đốt năng lượng cao, ta đều chuẩn bị cả rồi. Người cứ việc xăm, mạng ta tự mình gánh. Lão sư phụ nhìn chằm chằm ta, trầm mặc suốt nửa phút. Cuối cùng ông ta cúi người nhặt máy xăm lên, giọng khàn khàn. Được, lão tử xăm thần cả đời, còn chưa từng thấy kẻ nào điên như ngươi. Đơn này ta nhận. Trong núi sâu vùng ngoại ông xa của Giang Châu Thị, căn cứ ngầm bỏ hoang, từng là một hầm trú ẩn thời kỳ chiến tranh lạnh, sau đó cải tạo thành nhà tù trọng phạm. Nhưng ta biết thân phận thật sự của nó là sở chỉ huy ngầm bị niêm phong từ thời đại cũ. Giếng năng lượng, đường ống thông gió, hệ thống trữ nước đều vẫn còn. Thứ ta bỏ tiền muốn làm không phải xây lại, mà là khởi động lại, gia cố, bổ sung hoàn chỉnh hệ thống hỏa lực, kiểm tra kết cấu. Những việc còn lại ta đều giao cho luật sư và đội thi công xử lý. Dù sao, thứ thật sự tốn thời gian không phải mua căn cứ, mà là 4 bức đồ đằng cấm kỵ trên người ta. Ngài chắc chắn muốn bỏ 30 triệu mua cái nơi khỉ hò có gáy rách nát này. Môi giới bất động sản lao mồ hôi lạnh trên trán. Không chỉ mua, ta còn muốn cải tạo. Ta vùng bút ký hợp đồng, rồi liên hệ cho ta đội kiến trúc an ninh tốt nhất cả nước, biến nơi này thành pháo đài, đến một con ruồi cũng không bay vào được. Tường vây hợp kim ta tân cấp quân công cao 5 mét, cổng chống nổ cấp 1000 tấn, hệ thống tuần hoàn sinh thái đỉnh cấp, còn cả lõi năng lượng bị niêm phong dưới lòng đất kia, toàn bộ sửa chữa khởi động lại. Tiền không phải vấn đề, ta trả gấp 3 tiền công, làm việc xoay trục 24 giờ. Cả giới xây dựng Giang Châu Thị đều chấn động. Lúc này ta đang để trần thân trên, ở gian phòng riêng sâu nhất, ánh đèn vàng mờ chiếu lên tường, trên tường treo đầy đủ loại mẫu đồ đằng dữ tợn quỷ dị, trong không khí tràn ngập mùi thuốc khử trùng. Lão sư phụ quỷ phủ tự mình hạ châm, 3 đồ đệ còn lại ở bên cạnh phụ chỉnh màu. Cửu Long Kéo Quan trên lưng ta đã hoàn thành, đường nét con hắc long thứ nhất đã có một loại cảm giác áp bách khó nói nên lời. Từ Tiểu Đao ngồi bên cạnh, Na Tra trên cánh tay trái đã thành hình, đau đến nhe răng trợn mắt. Giang Tâm Ý thì ở phòng riêng bên cạnh tiếp tục hoàn thành Cửu Thiên Huyền Nữ. Điện thoại của ta vẫn để bên cạnh, tin nhắn của nhà cung ứng vật tư không ngừng bật ra. Ta vừa chịu đựng cơn đau dữ dội, vừa từ xa hạ chỉ lệnh. Việc cải tạo hắc thạch cơ địa đang đồng bộ thúc đẩy, xăm mình và mạt thế bảo lũy, một việc cũng không thể chậm trễ. Ta tiện tay lướt mở điện thoại, một tin đầy bật ra. Người thừa kế hào môn Tần Liệt bán sạch toàn bộ gia sản, mua ngục giam bỏ hoang. Ta mở phần mềm phát sóng trực tiếp, phòng livestream hạng nhất bảng đóng Đồng Thành. Con trai nhà giàu nhất Giang Châu, Hứa Duệ đang ngồi trong biệt thự xa hoa giữa trung tâm thành phố, lắc lư ly rượu vang đỏ, cười đến ngửa trước ngửa sau. Tần Liệt bị làm sao vậy? Chẳng lẽ bị kích thích gì sao?
Hứa Thiếu, may mà ta đã sớm nhìn thấu nên đã hắn từ sớm, nghe nói hắn còn lôi kéo Giang Tâm Ý, con đàn bà thanh cao đó đi xăm đầy người kiểu xã hội đen, đúng là cười chết người. Bên hông Triệu Vũ Tình lộ ra một đoạn cành hoa yêu diễm như máu, ta liếc nhìn một cái, ánh mắt hơi lạnh đi. Bỉ Ngạn Hoa, kiếp trước Triệu Vũ Tình không có hình xăm này để lấy lòng Hứa Duệ, đúng là đã bỏ không ít công sức. Hứa Duệ hứng khởi hô về phía ống kính, người nhà ai hiểu cho chứ? Tần Liệt không chỉ ném tiền vào cái hang rách giữa núi sâu đó, nghe nói còn rút hơn 100 triệu đi các siêu thị lớn đặt mua thịt heo và gạo, chuẩn bị sống trong đó cả đời đấy. Bình luận trong phòng live stream lập tức bùng nổ. Đệt, nghèo khó đã hạn chế trí tưởng tượng của ta. Giang Tâm Ý là nữ thần trong lòng chúng ta đấy, lại đi theo hắn tới ở trong hầm trú ẩn. Tần Liệt tuyệt đối là não ung nước rồi, đề nghị đưa thẳng vào bệnh viện tâm thần. Nhìn những lời châm chọc và chửi rủa ngập trời trên mạng, Từ Tiểu Đao tức đến run cả người. Liệt ca, tên vương bát đản đó đang dẫn dắt dư luận, ta ra ngoài tìm hắn tính sổ. Ta cảm nhận nỗi đau khi mũi kim đâm thủng ra. Nhìn vào màn hình, gương mặt ngông cuồng của Hứa Duệ, ánh mắt bình tĩnh. Bây giờ hắn nhảy càng cao, đến lúc sẽ càng khóc thảm hơn. Tiếp tục nhìn chăm chăm đội xe vật tư, không thể xảy ra một chút sai sót nào. Tính từ lúc ta trọng sinh đã tròn 7 ngày, trong 7 ngày này ta gần như chưa từng rời khỏi phòng riêng dưới đất này. Lão sư phụ quỷ phủ, ban ngày đi nét, ban đêm lên màu, rạng sáng sửa xăm để đẩy nhanh tiến độ. Ta thậm chí còn từ Hắc thị mua về keo tố rũ cấp quân dụng, mỗi khi hoàn thành một mảng đồ đằng, lập tức dùng keo tố rũ phòng kín vết thương, nếu không da của ta đã sớm không chịu nổi rồi. Đêm khuya ngày thứ 7, tiếng máy xăm cuối cùng cũng ngừng lại. Na Cha và Nhị Lang Hiển Thánh chân quân của Từ Tiểu Đao đã hoàn thành từ 2 ngày trước. Cửu Thiên Huyền Nữ của Giang Tâm Ý cũng hạ nét cuối cùng từ hôm qua. Còn trên người ta, 4 đại cấm kỵ đồ đằng cuối cùng đã hoàn thành toàn bộ. Ban Cổ Khai Thiên, Cửu Long La Quan, Đông Hoàng Thái Nhất, Tề Thiên Đại Thánh. Lão sư phụ tháo găng tay xuống, thở ra một hơi dài. Xong rồi, Tần thiếu, lão tử xăm thần cả đời chưa từng nhận việc lớn thế này. Ban Cổ Khai Thiên, Cửu Long La Quan, Đông Hoàng Thái Nhất, Thiên Đại Thánh, đặt trong cả giới xăm mình Giang Châu, cũng chẳng ai dám nói đè đầu quỳ phủ ta một bậc. Ta ngồi dậy khỏi ghế xăm, trong gương 4 đại cấm kỵ đồ đằng phủ lên lồng ngực ta, sau lưng và 2 chân, mỗi một nét đều sắc bén, cổ xưa, nặng nề, đặc biệt là bức Cửu Long La Quan sau lưng, cuồng long loạn vũ, 9 chiếc đuôi rồng hội tụ ở giữa lưng, gắt gao kéo một cô hắc quan cổ xưa, trên hắc quan, xích sắt đỏ thẫm quấn quanh, rõ ràng chỉ là hình xăm lại cho người ta cảm giác áp bách khó nói nên lời. Từ Tiểu Đao đi một vòng quanh tôi, không nhịn được mà nuốt nước bọt. Ngọc ca, cái này cũng quá dữ rồi, thứ này ban đêm sẽ không cử động đấy chứ? Hiện tại chúng vẫn chỉ là những hình xăm. Khi Hồng Nguyệt giáng lâm, chúng mới thực sự thức tỉnh. Từ Tiểu Đao sững người. Hồng Nguyệt, tôi không giải thích ngay, chỉ cầm điện thoại lên nhìn thời gian. Còn 12 ngày nữa là Hồng Nguyệt sẽ xuất hiện. Đến lúc nghiệm thu pháo đài tận thế của chúng tôi rồi. 2 giờ sau, chúng ta đã đến. Căn cứ ngầm mật danh Hắc Thạch đã sơ bộ hoàn thành cải tạo, hệ thống thông gió ngầm, lõi năng lượng, hệ thống tuần hoàn sinh thái. 12 ngày tiếp theo, ban ngày, ta đích thân trông chừng công đoạn cải tạo cuối cùng. Ban đêm, ta dùng bản nguyên chi lực trấn áp phản phệ của 4 đại đồ đằng. Từng xe vật tư liên tục truyền vào căn cứ, đồ hộp, nước uống, thuốc men y tế, dầu diesel, xe địa hình hạng nặng, máy phát điện dự phòng, đồ phòng hộ cấp quân dụng. Tất cả vật tư sinh tồn có thể mua được. Ai cũng cho rằng ta điên rồi, chỉ mình ta biết thời gian còn lại đã không còn nhiều. Một ngày trước khi Hồng Nguyệt giáng lâm, lô vật tư cuối cùng được đưa tới. Trong kho, gạo, bột mì, nước uống, đồ hộp, thịt tươi đông lạnh, thuốc men, dầu diesel, máy phát điện dự phòng, đồ phòng hộ cấp quân dụng chất thành núi, gần như bị nhét kín mít. Từ Tiểu Đao đứng ở cửa kho, nhìn đến trợn mắt há mồm. Liệt ca, ngươi định ở trong đó đến tiếp sau à? Giang Tâm Ý cũng trầm mặc nhìn hết thảy trước mắt. Tuy nàng đã sớm biết ta tích trữ lượng lớn vật tư, nhưng khi thật sự tận mắt thấy, vẫn không nhịn được mà cau mày. Tần Liệt, rốt cuộc ngươi đang đề phòng cái gì? Ta không lập tức trả lời, chỉ bước tới giữa kho, chậm rãi nâng tay phải lên, mặt đất chấn động. Trước mắt là vật tư cao đến 3 tầng lầu, nặng tới mấy ngàn tấn, nháy mắt biến mất khỏi hư không. Nhà kho ngầm vốn gần như bị nhét kín, nó đã trở nên trống trơn, sót lại chỉ là những vết hằn trên mặt đất. Cùng với mùi dầu diesel và lương thực, Từ Tiểu Đao cứng đờ tại chỗ. Đầu tiên hắn chớp mắt, rồi lại dụi mắt, cuối cùng đột ngột lao vào giữa kho, đi quanh nền đất trống không 3 vòng. Hắn đột ngột quay đầu nhìn ta, giọng cũng lạc đi. Liệt ca, đồ đâu rồi? Cả kho đồ to thế đâu rồi? Ta vừa mới nhắm mắt mở mắt, mấy ngàn tấn vật tư mất rồi. Không phải chứ? Ở đây cũng không có địa đạo mà. Phản ứng của Giang Tâm Ý không khoa trương như Từ Tiểu Đao, lúc này cũng rõ ràng đã mất đi chấn định. Nàng chậm rãi bước đến trước mặt ta, chăm chú nhìn tay phải của ta. Tần Liệt, rốt cuộc ngươi là tình huống gì? Ta trầm mặc chốc lát, đã không cần tiếp tục giấu bọn họ nữa. Cách Hồng Nguyệt giáng lâm chỉ còn chưa đầy 24 giờ, bọn họ phải biết chân tướng. Đây là bán sinh không gian, biến hóa đặc thù trên người ta. Về chuyện trọng sinh, ta vẫn chưa nói hết hoàn toàn. Bây giờ nói quá nhiều, chỉ khiến gánh nặng tâm lý của họ tăng thêm. Ta nói tiếp, các ngươi chỉ cần biết, không gian này có thể chứa lượng lớn vật tư. Hơn nữa thời gian bên trong gần như tĩnh chỉ, thức ăn bỏ vào sẽ không hư thối, dược phẩm sẽ không mất hiệu lực, đều có thể bảo quản lâu dài. Vậy nên huynh tích trữ nhiều đồ như thế, không phải định chất trong kho, mà là định mang theo bên người. Đúng. Liệt ca, rốt cuộc huynh đã giấu bọn ta chuyện gì? Tối mai, Hồng Nguyệt giáng lâm. Hồng Nguyệt,
12 giờ đêm mai, nguyệt lượng trên trời sẽ biến thành đỏ như máu. Ngay sau đó, hắc vụ sẽ trào lên từ lòng đất, quét sạch toàn cầu. Toàn bộ động thực vật đều sẽ dị biến điên cuồng. Mèo chó sẽ biến thành quái vật ăn thịt người. Thực vật sẽ nuốt chửng người sống. Thương thức sẽ mất trật tự chỉ trong vài giờ. Văn minh nhân loại sẽ sụp đổ chỉ sau một đêm. Trong kho, tĩnh lặng như chết, môi Từ Tiểu Đao khẽ động. Lần này, hắn không lập tức đùa cợt, bởi vì cảnh vừa rồi đã hoàn toàn nghiền nát thưởng thức của hắn. Giang Tâm Ý cũng không phản bác, nàng chỉ nhìn chằm chằm ta. Chứng cứ đâu? Thứ ngươi vừa thấy chính là một trong những chứng cứ. Còn có hình xăm trên người các ngươi. Giang Tâm Ý theo bản năng nhìn về tấm lưng của mình. Năng lượng hồng nguyệt sẽ kích hoạt hình xăm trên người, khiến hình xăm biến thành đồ đằng pháp tướng. Đồ án bình thường chỉ cường hóa nhục thần cấp thấp. Đồ án hung thú có thể thức tỉnh năng lực thú hóa. Thần thoại đồ đằng thì có thể thức tỉnh pháp tướng chân chính. Đồ đằng càng cổ lão càng hoàn chỉnh, mệnh cách gánh chịu càng mạnh, lực lượng sau khi thức tỉnh càng khủng bố. Vậy nên huynh bảo ta xăm Na Cha và Nhị Lang Thần. Na Cha và Nhị Lang Thần của ngươi đều là thần thoại đồ đằng đỉnh cấp. Chỉ cần ngươi gánh qua được thức tỉnh hồng nguyệt, ngươi sẽ mạnh hơn đại đa số kẻ thức tỉnh. Tâm Ý, Cửu Thiên Huyền Nữ của ngươi là công thủ, tịnh hóa. Trong mặt thế, độc vật, ống nhiễm, dị thú loại tinh thần ăn mòn sẽ ngày càng nhiều. Đồ đằng của ngươi rất quan trọng, vậy nên ngươi bán gia sản, mua hắc thạch cơ địa, tích trữ vật tư, đưa bọn ta đi xăm mình. Đều không phải nhất thời nổi hứng, huynh đã sớm biết sẽ có đại sự xảy ra. Đúng, Giang Tâm Ý có vẻ kinh ngạc, sau đó là căng thẳng. Ánh mắt Từ Tiểu Đao cũng lập tức thay đổi. Không đúng, Liệt ca, thế cha mẹ ta thì sao? Đừng vội. Ta đã sắp xếp người đi đón rồi. Huynh nói gì cơ? Đây là video thời gian thực đội xe chuyển về. Một chiếc xe thương vụ chống bạo màu đen đang dừng ngoài phố cũ phía Nam Thành. Hai vệ sĩ mặc tác chiến phục màu đen đưa một đôi vợ chồng trung niên lên xe. Người đàn ông dáng không cao, da ngăm đen, trên tay đầy vết dầu mỡ do sửa xe quanh năm để lại. Từ Tiểu Đao nhìn màn hình, mắt lập tức đỏ hoe. Liệt ca, ta lấy lý do hắc thạch cơ địa cần sửa chữa và nhân viên hậu cần để liên hệ trước với thúc thúc thầm thầm. Họ không biết chuyện mặt thế, chỉ cho rằng ta trả lương cao, mời họ đến làm việc mấy ngày. Môi Từ Tiểu Đao khẽ động, rất lâu không nói nên lời. Đời trước, sau khi Hồng Nguyệt giáng lâm, Từ Tiểu Đao liều cả mạng muốn quay về cứu cha mẹ. Cuối cùng hắn chỉ tìm được chiếc cờ lê bị gãy của cha hắn và chiếc tạp dề cũ mẹ hay đeo. Từ đó về sau, Từ Tiểu Đao như phát điên chém giết dị thú cho đến cuối cùng chết trong thú triều. Ta sẽ không để bọn họ trải qua nỗi đau đó thêm lần nữa. Yên tâm. Từ Tiểu Đao cúi đầu, vai khẽ run lên. Qua thật lâu, hắn mới ngẩng đầu lên, mắt đỏ hoe nói: Liệt ca, cảm ơn huynh. Giang Tâm Ý trầm mặc nhìn cảnh này. Vậy phụ thân ta thì sao? Giang viện sĩ hiện giờ rất an toàn. Người biết cha ta, viện sĩ Long Quốc Năng Nguyên nghiên cứu viện. Nửa tháng trước, ông ấy đã bị quân đội lôi vào kinh đô địa hạ cơ địa, tham gia một hạng mục hạch tâm năng lượng cấp cao nhất. Nơi đó là một trong những nơi an toàn nhất. Còn mẹ ngươi? Ta khựng lại. Mẹ nàng sớm năm xưa đã bệnh mất. Nàng không truy hỏi, chỉ khẽ gật đầu. Ta hiểu rồi. Ta nhìn hai người họ, giọng trầm xuống. Từ bây giờ trở đi, hắc thạch cơ địa phong bế hoàn toàn, đừng rời khỏi căn cứ. Từ Tiểu Đao hít sâu một hơi. Giang Tâm Ý cũng chậm rãi ấn lên. Vạn sự đã đủ, chỉ thiếu Đông Phòng. Sáng sớm hôm sau, khu sinh hoạt dưới lòng đất, cha mẹ của Từ Tiểu Đao đã được sắp xếp vào khoang sinh hoạt an toàn nhất. Từ Kiến Quốc lúc trẻ từng đi lính, tuy không biết sắp xảy ra chuyện gì, khi thấy phòng ngự của cơ địa, lập tức nhận ra có gì đó không ổn. Ông không hỏi nhiều, chỉ vỗ vai Từ Tiểu Đao, nói một câu: theo Tần tổng làm cho tốt. Lý Quế Lan thì bận rộn trong bếp suốt cả buổi sáng. Từ Tiểu Đao ăn đến đỏ hoe mắt, nhưng miệng vẫn cười. Trước khi mặt thế giáng lâm, có thể ăn một bữa cơm nhà nóng hổi đã là khát vọng cuối cùng của rất nhiều người. Đêm qua, ta đã thu lô vật tư cuối cùng. Cánh cửa lớn hợp kim ta tân nặng 10 tấn cũng đã khóa chết hoàn toàn. Hạch tâm năng lượng dưới đất đã niêm phong nhiều năm, vận chuyển hoàn mỹ. Trên màn hình giám sát hiển thị cảnh bên ngoài 360 độ. Từ Tiểu Đao ôm một bát sủi cảo, ngồi bên cạnh xem giám sát. Giang Tâm Ý thì đứng trước màn hình khổng lồ, kiểm tra hệ thống phòng ngự bên ngoài. Không khí trở nên căng thẳng. Đúng lúc này, điện thoại ta bật ra một tin đầy tin bảng đóng Đồng Thành. Hứa Duệ lại mở livestream rồi. Hứa Duệ vẫn đang ở biệt thự xa hoa trung tâm thành phố, mở một bữa tiệc xa xỉ, tháp rượu sâm banh, âm nhạc, mỹ nữ, khiến cả phòng livestream toát lên vẻ sang trọng. Còn ta ngẩng đầu liếc thời gian, cách Hồng Nguyệt giáng lâm chỉ còn chưa tới một tiếng. Hứa Duệ ôm Triệu Vũ Tình, cười nhạo ngông cuồng trước ống kính. Tên điên Tần Liệt đó giờ chắc đã trốn vào trong hầm tránh không ở núi sâu rồi, bán gia sản, tích gạo, mua thịt heo, còn lôi Giang Tâm Ý đi xăm mình. Triệu Vũ Tình nép vào lòng hắn: Hứa thiếu,
ngài đừng nói, ta thật sự muốn xem ngày mai Tần Liệt kết thúc thế nào. Hứa Duệ lắc lắc ly rượu vang đỏ trong tay, cười càng thêm càn rỡ. Nếu tối nay chẳng có chuyện gì, ngày mai ta sẽ dẫn người vào núi sâu, đập nát cái hầm rách nát của Tần Liệt, rồi tự tay tống hắn vào bệnh viện tâm thần. Tiếng châm chọc, hò hét dần tụ thành một cuộc cuồng hoan. Còn trong hắc thạch cơ địa lại yên tĩnh vô cùng. Ta nâng cổ tay lên, liếc thời gian, 23 giờ 59 phút 50 giây, cách Hồng Nguyệt giáng lâm chỉ còn 10 giây cuối cùng. Thế giới bên ngoài vẫn đang cuồng hoan, trong hắc thạch cơ địa lại yên tĩnh đến mức đếm ngược về không. Ông, cùng với một tiếng ong trầm đục như vọng tới từ viễn cổ, cả lam tinh chấn động dữ dội một cái. Hứa Duệ còn đang cười lớn ngông cuồng, bỗng im bặt bởi vì bầu trời đêm ngoài cửa, vầng minh nguyệt sáng trong đó, ngay khoảnh khắc này đã biến thành màu đỏ tươi quỷ dị như nhãn cầu dì máu, trong chọc nhìn nhân gian. Hắc vụ đậm đặc đến tan không nổi, phun trào từ dưới đất ra, nháy mắt bao trùm cả Giang Châu Thị. Đó là thứ quỷ gì? Nguyệt lượng sao thật sự đỏ rồi? Hứa Duệ hoảng sợ hét lớn, đến cả ly rượu vang đỏ trong tay rơi vỡ xuống đất cũng không phát hiện. Còn chó Triệu Vũ Tình ôm trong lòng, còn Thái Địch thuần trùng đó phát ra tiếng gầm khiến người ta rợn tóc gáy trước ánh nhìn của mấy trăm ngàn cư dân mạng. Cơ thể con Thái Địch đó điên cuồng phình to như thổi bóng, toàn thân mọc ra gai xương màu đen, hai mắt đỏ rực, trong miệng lớn mọc đầy nanh sắc như dao cạo. Nó đột ngột nhào về phía Triệu Vũ Tình, móng vuốt sắc bén cào rách vai nàng, hất cả người nàng ngã lăn xuống đất. Tiếng thét chói tai nháy mắt xuyên thủng màng nhĩ. Hứa thiếu, cứu ta! Sắc mặt Triệu Vũ Tình trắng bệch, liều mạng vươn tay về phía Hứa Duệ, nhưng Hứa Duệ đã sớm sợ đến hồn phi phách tán. Cút đi, đừng qua đây! Triệu Vũ Tình ngã xuống đất, phần vai ở đầu gối bị nhuộm đỏ bởi máu, cả người cô run lên không ngừng. Hứa Duệ, cứu ta! Nhưng đáp lại nàng chỉ có bóng lưng Hứa Duệ cuống cuồng bỏ chạy. Còn Thái Địch biến dị đó gầm khẽ rồi lại ép tới, đôi mắt đỏ rực nhìn chòng chọc nàng. Toàn bộ bình luận đều đang điên cuồng cuộn lên. Cứu người đi! Sao Hứa Duệ tự mình chạy rồi? Vừa nãy còn nói yêu nàng, giờ đã bỏ mặc nàng rồi. Nàng xong đời rồi. Hy vọng trong mắt Triệu Vũ Tình tắt dần từng chút, thay vào đó là mãnh liệt không cam lòng và oán hận. Đúng lúc con quái vật đó sắp cắn xuống, đóa bị ngạn hoa màu đỏ bên hông nàng bỗng sáng lên huyết quang yêu dị, từng cánh hoa đỏ hư ảo lặng lẽ nở rộ từ dưới thân nàng, tràn ra một mùi hoa vừa u lãnh vừa ngọt ngấy. Còn Thái Địch bỗng khựng lại, nó ngửi thấy thứ khí tức cực kỳ nguy hiểm, trong đôi mắt hiện lên một tia sợ hãi. Triệu Vũ Tình chậm rãi ngẩng đầu, ở sâu trong đồng tử nàng, một biển hoa huyết sắc đang nở rộ. Sao ngươi lại bỏ ta? Hứa Duệ cương chạy tới cầu thang, nghe thấy câu này, thân thể chợt cứng đờ, chỉ thấy dưới thân Triệu Vũ Tình, từng đóa bị ngạn hoa lặng lẽ nở rộ, những cánh hoa đó như vật sống, chậm rãi quấn lấy tứ chi. Còn quái vật vừa rồi còn hung tàn vô cùng, lúc này lại như rơi vào ác mộng. Triệu Vũ Tình đứng dậy, vết thương trên vai nàng bị hoa văn đỏ phủ kín, nở một nụ cười quỷ dị. Bình luận nổ tung hoàn toàn. Đệt, cô ta thức tỉnh rồi, trên người cô ta nở hoa rồi. Đây là dị năng gì? Quá quỷ dị. Hình ảnh đột nhiên tối sầm, lai sờ chim gián đoạn. Ta nhìn màn hình điện thoại đen kịt, khóe miệng nhếch lên một tia cười lạnh. Hoàng Tuyền bị ngạn hoa, đời này của Triệu Vũ Tình ngược lại đã chọn cho mình một chốn về rất thích hợp. Ca liệt, loạn hết rồi. Từ Tiểu Đao nhìn hình ảnh thành phố trên màn hình giám sát, giữ vững tâm thần. Ta đột ngột xoay người, quát khẽ một tiếng, bởi vì lúc này năng lượng Hồng Nguyệt đã giáng xuống trên người chúng ta. Từ Tiểu Đao và Giang Tâm Ý đồng thời đau đớn, năng lượng Hồng Nguyệt như nham tương sôi trào, điên cuồng tràn vào cơ thể bọn họ. Trên cánh tay trái của Từ Tiểu Đao, hình Samna Cha bùng phát hỏa quang ngút trời. Con mắt thứ ba của Nhị Lang Thần đột nhiên mở bừng ra, kim quang bắn ra bốn phía. Đồ Đằng Kiều Thiên Huyền Nữ hóa thành đầy trời thần huy, nâng cả người nàng lên giữa không trung, khí chất thành lãnh vốn có lúc này trở nên thần thánh không thể xâm phạm. Còn ta chịu đựng năng lượng Hồng Nguyệt gấp 10 lần bọn họ. Ta một tay xé nát áo xung phong trên người, hình xăm bàn cổ trước ngực trong nháy mắt bùng phát, quang mang ám kìm chói mắt, một cỗ thương mang có thể trấn áp vạn cổ, lấy ta làm trung tâm ầm ầm bùng nổ. Sau lưng ta truyền đến một trận đau nhức như xé rách, 9 đạo long ngâm trầm thấp đồng thời nổ vang nơi sâu trong hầm trú ẩn. Bức Cửu Long lạp quan sau lưng dưới sự rót vào của năng lượng Hồng Nguyệt triệt để thức tỉnh, 9 bóng rồng đen kịt chậm rãi vươn ra, thân hình khổng lồ, vảy giáp lạnh lẽo đến thấu xương, đôi mắt rồng đỏ thẫm đồng loạt mở ra, chúng đang kéo theo một cỗ hắc quan cổ xưa, những sợi xích kinh hồng căng lên từng tấc một luồng uy áp khủng bố bùng nổ quét khắp toàn bộ pháo đài. Sắc mặt Từ Tiểu Đao tái nhợt, liên tiếp lùi về sau. Cựu Thiên Huyền Nữ phía sau Giang Tâm Di cũng khẽ rung động. Đồ Đằng Đông Hoàng Thái Nhất bùng cháy, tỏa ra ánh huy hoàng rực rỡ như mặt trời. Đồ Đằng Tề Thiên Đại Thánh bùng nổ, ý chí chiến đấu cuồn cuộn dâng trào, vạn pháp bất xâm, 4 chí cao vô thượng đồng loạt thức tỉnh. Ta cưỡng ép áp chế sự xung đột giữa chúng. 4 cấm kỵ này thực sự quá mạnh. Bàn cổ chủ về sức mạnh, Cửu Long chủ về trấn áp, Đông Hoàng chủ về hỏa diễm, Tề Thiên chủ về chiến thể. Mỗi lần dùng chỉ có thể chọn một. Cánh cửa lớn hợp kim tà tân ở vòng ngoài hầm trú ẩn truyền đến tiếng va đập dữ dội. Lợn rừng và dã thú biến dị đang điên cuồng đâm vào cửa lớn. Ca liệt, dã thú trong núi biến dị rồi. Từ Tiểu Đao cầm tam tiêm lưỡng nhận đào do Nhị Lang Thần ngưng tụ ra, chiến ý trong mắt tăng vọt. Ta vặn vặn cổ, xương cốt phát ra tiếng nổ đùng đoàng như sấm. Đi ra ngoài vận động gân cốt một chút, để ta xem cái gọi là dị thú mặt thế này có đủ tư cách làm mồi nhắm rượu cho chúng ta không. Bên ngoài hắc vụ tràn ngập, dị thú đang điên cuồng va đập vào hàng rào hợp kim tà tân.
Dẫn đầu là một con biến dị trư vương dài hơn 3 mét, mỗi lần va đập đều khiến mặt đất hơi rung lên. Ta để chân nửa thân trên, dẫn theo Từ Tiểu Đao và Giang Tầm Ý, sải bước đi ra, người thấy khí tức máu thịt tươi mới, bầy biến dị thú lập tức ngừng va đập, đồng loạt quay đầu. Ánh mắt đỏ ngầu khóa chặt lấy chúng ta. Biến dị trư vương phát ra một tiếng gầm, 4 võ lao nhanh như xe tăng hạng nặng đâm thẳng về phía ta. Đây là dị thú cấp 1 đỉnh phong. Từ Tiểu Đao theo bản năng muốn xông lên, ta lạnh lùng đứng nhìn, không né không tránh. Ngay lúc trước, nanh dài như trường mâu của trư vương sắp đâm thủng lồng ngực ta, không có động tác màu mè, chỉ là nâng tay phải lên, 5 ngón siết quyền, ban cổ chi lực, đồ đằng ban cổ trước ngực đột nhiên sáng lên, một hư ảnh cự nhân viễn cổ mơ hồ ngưng tụ trên nắm đấm, một quyền đánh ra, lực lượng khủng bố đến cực hạn, phát ra tiếng nổ chói tai, nện mạnh lên đầu của biến dị trư vương. Chỉ nghe ông một tiếng trầm đục, một cỗ am kình bá đạo xuyên thấu đầu của nó, trực tiếp chấn nát toàn bộ sinh cơ trong cơ thể, đến cả tiếng kêu thảm cũng không kịp phát ra. Thân thể khổng lồ đổ sầm dưới chân ta, một quyền miểu sát thú vương cấp 1 đỉnh phong. Ngày tiếp đó, hư ảnh Cửu Long Lạp Quan hiện lên sau lưng ta, 9 con hắc long chậm rãi mở đôi long bục đỏ ngầu, kéo cô hắc quan cổ xưa kia ầm ầm giáng xuống. Cửu Long trấn áp. Ta vừa dứt lời, hư ảnh hắc quan khẽ chấn động, một cỗ tĩnh mịch uy áp như đến từ tận cùng vực sâu, chớp mắt bao phủ cả mảnh sơn lâm. Dị thú cấp thấp đến cả phản kháng cũng không có, trực tiếp bị ép rạp xuống đất, xương cốt toàn thân kêu răng rác. Mấy chục con biến dị thú, toàn quân bị diệt. Từ Tiểu Đao nhìn đến trợn mắt há mồm. Ca Liệt, người cũng quá bá đạo rồi. Giang Tầm Ý đứng sau lưng ta, cũng lóe qua một tia chấn động. Ta không giải thích, chỉ đi đến trước mặt biến dị trư vương, giơ tay chẻ đầu lâu của nó ra, tinh thể tỏa ra ánh đỏ nhàn nhạt, xuất hiện trong lòng bàn tay ta. Đồng tiền mạnh quan trọng nhất của mặt thế, tinh hạch, khoản thu hoạch đầu tiên của mặt thế đã tới tay. Ta đem viên tinh hạch đó thu vào bán sinh không gian, ta có thể cảm nhận rõ ràng bán sinh không gian khẽ chấn động một cái, đã lớn thêm một tia. Đời trước, nhân loại rất nhanh đã phát hiện tinh hạch có thể nâng cao thực lực, còn có thể cung đăng cho đồ đằng pháp tướng, vũ khí trang bị và không gian đặc thù. Nó thậm chí thay thế hoàng kim và tiền tệ, trở thành tài nguyên giao dịch thông dụng duy nhất. Ta nhìn về phía Từ Tiểu Đao, đào hết tinh hạch ra, thịt cũng đừng lãng phí, sau khi tịnh hóa có thể cất trữ lại. Từ Tiểu Đao lập tức phấn chấn hẳn lên. Đúng lúc này, trên sơn lộ cách đó không xa, đột nhiên truyền đến tiếng kêu cứu mạng với. Chỉ thấy hơn chục gã đàn ông chật vật vô cùng đang lăn bò chạy về phía hầm trú ẩn. Phía sau bọn họ là mấy con huyết nhận đường lang biến dị to bám theo. Ta nhèo mắt lại, Lưu Bản Tử, thầu xây dựng phụ trách thi công hắc thạch cơ địa trước đây, đời trước. Đám người này bỏ đá xuống giếng, đẩy ta cho dị thú để kéo dài thời gian. Tần lão bản, Tần thiếu, cứu mạng anh, mau cho chúng ta vào tránh một lát. Mọi người đều là người Giang Châu, người không thể thấy chết không cứu anh. Ta đứng tại chỗ, lạnh lùng nhìn hắn, thấy chết không cứu. Đời trước lúc các người bỏ đá xuống giếng, sao không nghĩ tới mọi người đều là người Giang Châu? Lưu Bản Tử sừng sốt, đương nhiên hắn không hiểu ta đang nói gì, nhưng hắn nhìn hiểu ánh mắt của ta, đó không phải ánh mắt cứu người, mà là ánh mắt nhìn người chết. Hầm trú ẩn của ta không chứa rác rưởi. Dứt lời, ta búng tay một cái, bức tường hợp kim tà tân chớp mắt bùng phát dòng điện cao áp khủng bố. Mấy con huyết nhận đường lang bị điện cao áp mấy chục triệu vôn đánh bay ra ngoài. Lưu Bản Tử sợ tới mềm nhũn ngã quỵ xuống đất. Ta không để ý tới hắn nữa, ta sẽ không chủ động đổ sát kẻ vô tội, nhưng kẻ thù không cứu. Ta xoay người đi về hầm trú ẩn, cánh cửa lớn chậm rãi khép lại, tiếng kêu thảm ngoài cửa rất nhanh bị hắc vụ nuốt chửng. Ngày thứ 3 Hồng Nguyệt giáng lâm, bên ngoài biến thành nhân gian luyện ngục, khắp thành phố đều là đống hoang tàn. Mèo chó hoang biến dị to như trâu, săn giết người sống sót giữa các con phố, mà lúc này trong hầm trú ẩn hắc thạch lại phảng phất mùi lầu bơ thơm nồng. Từ Tiểu Đao ăn đến đầy miệng bóng mỡ, nếu tận thế ngày nào cũng sống thế này cũng không phải tệ. Giang Tầm Ý liếc hắn một cái, người ra ngoài thử xem. Từ Tiểu Đao lập tức ngậm miệng. Ta cầm ly bia lạnh uống một ngụm. Đúng lúc này, tiếng còi báo động chói tai bỗng vang lên, phát hiện lượng lớn nguồn nhiệt đang tới gần. Ta tiện tay mở màn hình giám sát cỡ lớn, con đường núi bên ngoài. Đám đông đen kịt người đang ùn ùn kéo tới, những người đó đều cầm dao phay và các loại hung khí khác, thậm chí còn có không ít kẻ cầm súng trường tự động. Kẻ đi đầu là một tên để chân nửa thân trên, đầu chọc vạm vỡ, trên người hắn quấn lấy một hình xăm cự mãng màu máu, lão đại Thanh Long hội Long Vũ. Đời trước, Long Vũ này dựa vào đồ đằng huyết mãng cấp AC mà tác oai tác quái, không ngờ đời này hắn lại dám nhắm chú ý lên người ta. Long Vũ vác hai sơn đao, gầm lên về phía cổng lớn. Con rộ rụt đầu bên trong nghe đây, lão tử biết người tích lương thực mấy đời, bây giờ mở cửa ra, giao vật tư và đàn bà ra đây, lão tử đang vui, còn có thể chừa cho ngươi một con đường sống. Nếu không thì hôm nay lão tử sẽ san bằng ổ rùa này. Đám chó mã này còn dám nhắm chú ý tới Giang Tầm Ý. Ta cười, đừng vội, hệ thống phòng ngự tốn mấy chục triệu lắp đặt, dù sao cũng phải thử hàng chứ. Long Vũ chờ nửa ngày, thấy bên trong không có bất kỳ đáp lại nào, nhất thời giận tím mặt, cho mặt mũi mà không biết xấu hổ, khai hỏa, nổ tung cái cửa rách này cho lão tử. Ba cổ da cất kéo theo đuôi lửa rít gào lao ra, nện mạnh lên cánh cửa lớn, tiếng nổ dữ dội vang lên. Đám đàn em Thanh Long hội hoan hô phấn khích, nổ tung rồi chứ, ha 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 ha, pháo đài tận thế cái gì, trước mặt Long ca bọn ta chỉ là quan tài sát. Sau khi khói thuốc súng tan đi, nụ cười bọn hắn đều cứng lại, cánh cửa lớn vẫn sừng sững không ngã, thậm chí không có nổi một xước. Sắc mặt Long Vũ âm trầm, tiếp tục nổ cho ta. Đúng lúc này,
Giáp kim loại phía trên tường vây đột nhiên trượt sang hai bên, 12 khẩu trọng liên 6 nòng, chậm rãi nâng lên từ ngăn tối, nòng súng đen ngòm, vô tình khóa chặt đám đông dày đặc phía dưới. Ta cầm ly rượu nhàn nhạt lên tiếng, cảnh cáo một lần, nơi này là lãnh địa tư nhân của Hắc Thạch Cơ Địa, lập tức rời đi, nếu không hậu của tự chịu. Lãnh địa tư nhân, lão tử bây giờ chính là quy củ, xông lên cho ta. Ta đặt ly rượu xuống, khai hỏa. 12 khẩu Gatling đồng loạt khai hỏa. Đạn xuyên giáp cỡ lớn đan thành cơn bão kim loại phủ kín trời đêm. Đám hung đồ Thanh Long hội ngã rạp từng mảng. Bên ngoài hầm trú ẩn tiếng kêu rên khắp nơi. Hơn 200 tên hung đồ Hắc Bang mất sức chiến đấu. Đám còn lại sợ tới lăn bò lùi về sau. Ta ngồi trong phòng giám sát, mặt không biểu cảm. Có vài kẻ không xứng được cứu. Bên ngoài hầm trú ẩn, Thanh Long hội vốn có 500-600 người, giờ phút này chỉ còn chưa tới một nửa. Mẹ kiếp, lão tử phải lột ra ngươi. Long Vũ toàn thân đẫm máu đứng dậy, bề mặt thân thể hắn phủ một tầng da vảy bầu máu dày cộm, là giác tình giả huyết mãng cấp EC. Sinh mệnh lực và phòng ngự của hắn cực kỳ cường hãn. Cút đi đào đường hầm cho lão tử. Hôm nay phải giết sạch đám người bên trong. Mấy tên đàn em giác tình hình xăm xuyên sơn giáp lập tức phát động năng lực điên cuồng đào hang trên mặt đất. Ta lạnh lùng nhìn hình ảnh giám sát, đồ không biết sống chết. Ta đứng dậy. Cánh cửa lớn hợp kim ta tân chậm rãi mở ra. Ta đơn thương độc mã bước ra khỏi hầm trú ẩn. Long Vũ nhe răng cười dữ tợn, hơn 200 tên hung đồ còn sót lại, thấy ta chỉ có một mình, nhất thời ác niệm nổi lên, giơ vũ khí xông tới, ta đứng tại chỗ, chậm rãi nhấc chân trái lên, đồ đằng Đông Hoàng Thái nhất bộc phát, một luồng nhiệt độ cao khủng bố, nung chảy vạn vật, lấy ta làm trung tâm ầm ầm bùng nổ, thái dương chân hỏa, ta giẫm một chân xuống đất, biển lửa màu vàng với thế rời non lấp biển cuốn trào ra, mấy chục tên hung đồ, ngay khoảnh khắc chạm vào. Hồi phi yên diệt, mặt đất bị thiêu thành cháy đen, vũ khí thép chớp mắt nóng chảy thành nước sắt, bọn chúng thậm chí ngay cả tư cách đến gần ta cũng không có, chỉ một kích, hơn 200 tên bạo đồ, triệt để sụp đổ, toàn trường chỉ còn một mình Long Võ lẻ loi đứng tại chỗ, hai chân hắn mềm nhũn, phịch một tiếng quỳ rạp xuống đất, quái vật, rốt cuộc ngươi là quái vật gì? Ta từng bước đi về phía hắn, giờ biết sợ rồi. Muộn rồi, Long Võ quỳ trên mặt đất, nhìn ta từng bước đến gần. Không thể nào, ta là giác tình giả cấp EC, trong mắt hắn lóe lên vẻ điên cuồng hung lệ, đột nhiên cắn rách đầu lưỡi, phun một ngụm tinh huyết lên hình xăm huyết mãng trước ngực, cùng với một tiếng gào thét không giống loài người, cơ thể Long Võ bắt đầu dị biến, da bị vảy bao phủ, cả người hóa thành một con dài hơn 20 mét, đồ đẳng cấp EC, giác tỉnh hoàn toàn thể, ta muốn nuốt người, huyết mãng há cái miệng khổng lồ, hung hăng nuốt về phía ta, ngay cả đá vụn trên mặt đất cũng bị nó cuốn vào miệng. To xác thì có ích sao? Ta cười khẩy một tiếng, chân phải đột ngột bước mạnh lên trước. Thiên Đại Thánh, đấu chiến tinh thần. Đồ đằng Thiên Đại Thánh trên chân phải bùng nở kim quang, chiến ý khủng bố hoành áp thiên địa phóng vọt lên trời, bộc phát một tầng lưu quang vàng óng rực rỡ, khí huyết như long. Một đạo hư ảnh đấu chiến thân khoác tỏa từ hoàng kim giáp, chậm rãi hiện lên sau lưng ta. Trong khoảnh khắc đôi mắt vàng ấy mở ra, phảng phất như ngay cả hắc vụ đầy trời cũng bị xé ra một khe nứt.